Ngày đầu tiên đặt chân xuống Edmonton ở Canada để đi quay tài liệu. Mà khi bước xuống phi trường, cái cảm giác mình không có nghĩ rằng mình đi quay tài liệu đâu. Mình tưởng là mình đi show. Anh em đứng chờ hoài, ủa sao không ai ra rước mình có cảm giác mình đi ăn phở nữa. Mới mới nhớ mình đi làm tài liệu, tức là đâu ai rước mình đâu. Phải tự động đi mướn xe, rồi tự động đi tìm chỗ. Thì vừa rồi mướn được chiếc Suburban. Mà đặc biệt lần này có anh Bảo Trung nè, Trung. Ê, có Bảo Trung đi nữa, cho nên tài liệu này có anh Bảo Trung. Được là công dân Hoa Kỳ rồi, bắt đầu đi thoải mái rồi. Đi qua Canada lần đầu tiên đến phải không? Yeah, lần đầu tiên đến Edmonton, Canada. Đây là anh Dân Sơn. Anh Dân Sơn hiện giờ đó là phải chuẩn bị cái GPS Navigator để mình tìm đường đi. Thì thực ra đến đây lần này hoàn toàn anh em không có một khái niệm gì trong đầu hết. Mặc dầu đã nhiều lần đi show tại Edmonton, Canada. Đến show xong đi về. Bây giờ đến đây rồi đó thì mình biết ở đây có cái gì. Không có nghiên cứu trước gì hết. Chỉ biết là ở nơi đây có một cái mall lớn nhất Bắc Mỹ và coi như là lớn nhất thế giới luôn. Một cái nơi shopping. Chắc chắn phải thực hiện điều đó. Cái thứ hai là biết ở đây là sport, fishing sport, là cái nơi mà những người câu cá khắp nơi thường hay tề tụ vào đây, về đây vào những cái mùa để câu cá. Cho nên phải đi câu cá. Đến Edmonton mà không đi câu cá là một điều thiếu sót nữa. Còn Việt Nam mình đó, trong cộng đồng thì biết được là đã từng gây quỹ và nghe nói là sẽ và đã xây rồi một cái viện dưỡng lão lớn nhất thế giới của người Việt Nam mình. Chưa biết nó lớn từ cỡ nào, chỉ nghe thôi. Mình phải để đến quay. Còn nhiều cái lắm để mà thực hiện lần này. Còn cái gì nữa Sơn ha? Còn nhiều cái quay nữa mà. Đây là một cái nơi mà có trữ lượng dầu mỏ lớn thứ nhì thế giới, chỉ có sau Saudi Arabia. Yeah, bây giờ cái dầu hỏa mình quay làm sao rồi? Nghe nói là dầu hỏa là trong cát luôn không? Nghe nói là cát lẫn trong đó luôn. Cho nên vấn đề quay dầu hỏa không biết phải quay làm sao nè. Nói chung thì cộng đồng Việt Nam ở tại Edmonton không phải là lớn lắm đâu. Nhưng bên cạnh đó còn có Calgary. Calgary cách có mấy tiếng lái xe thôi. Cho nên lần này tài liệu không phải thực hiện riêng tại Edmonton mà ở Calgary và các vùng phụ cận. Ok, let's go. Hiện giờ thì Việt Thảo và Văn Sơn đang có mặt ở một cái công ty lớn bậc nhất ở Edmonton, làm chuyên về những cái cửa sổ cho những cái nhà sang trọng có, lớn có, mà không phải tại Edmonton, Canada mà bán khắp nơi trên toàn thế giới, kể cả Hollywood ở Hoa Kỳ cũng có luôn. Không phải ở Edmonton này nó có một cái công ty lớn để mà làm cửa sổ, nó có rất nhiều, nhưng đây là một trong những công ty lớn nhất ở tại Edmonton, mà trong đó có hàng ngàn công nhân là người Việt Nam mình làm ở trong đây, với 3 ca liên tục mỗi ngày. Đây là một trong những nơi đã tạo công ăn việc làm cho người Việt Nam mình trong những ngày đầu tiên đặt chân đến Edmonton. Không phải là tại nơi đây không, hầu như tất cả các công ty làm cửa sổ đều có người Việt Nam mình làm. Nó giống như là ở Toronto, khi người Việt Nam đến đó là hay đi bắt trùng. Đây là cái chập chững bước đầu tiên để tạo công ăn việc làm, có công ăn việc làm và có cái đời sống ở tại Edmonton. Sau đó rồi khá hơn có thể mở business hay làm những chuyện khác. Người đầu tiên cho biết quy danh anh. Dạ. Anh Việt Nam. Việt Nam. Rồi, được quá. Mình sao biết tới đây? Dạ, thấy nghe người ta nói, người Việt Nam nói. Dạ. Anh qua Mỹ được bao lâu? Qua Canada được bao lâu rồi? Dạ, mới qua. Dạ. Trước kia ở đâu? Dạ, bên Mỹ. Bên Mỹ. Dạ. Là công dân thường trú nhân chưa? Dạ, thường trú nhân bên Mỹ. Thường trú nhân bên Mỹ, tại sao không ở Mỹ qua Canada tìm việc? Dạ, tại nghe nói ở đây có cửa sổ để bán khắp thế giới đó. Thì muốn qua đây làm. Rồi. Tại bản không có việc làm, đi câu cá không? khả năng làm việc được tới đâu, khả năng là có biết gì về ngành cửa sổ không? Thì chưa. Sau 3 tháng sẽ được review, được lên lương từ 13 đồng 40 cent lên tới 20 đồng. Mà 1 tháng hay là 1 ngày? Tùy theo, nếu khả năng làm được bao lâu cũng cho hết, nhưng mà tùy khả năng của Bảo Trung, nếu mà cà chớn quá đuổi trong vòng ngày. Người kế tiếp khai báo tên họ.
Dạ em tên Sơn. Sơn cái gì Sơn? Dân Sơn. Có mở trung tâm ở bên Mỹ chưa? Dạ có rồi. Tại sao qua đây xin việc làm? Dạ băng lậu quá. Làm nhanh. Vô đây muốn làm việc gì? Dạ làm supervisor. Có than phiền gì không? Dạ có. Than phiền vấn đề gì? Trưa nó không cho ăn cơm. Ủa ở đây là chỗ Việt Nam làm việc mà trưa nào anh em cũng ăn cơm mà tại sao không có? Nếu mà mình không có ăn cơm, mình hỏi bạn bè trong hãng làm thiếu gì người ăn cơm? Dạ không có, không nào ăn cơm trơn à. Tại sao vậy? Nó ăn mì không. Có than phiền gì về supervisor? Dạ có. Vụ gì? Nó đẹp quá. Nghe nữa hả? Dạ em đẹp quá. Thôi, kính thưa quý vị, không phải kính thưa quý vị mà là chúng tôi vui thôi, giỡn chơi vui. Trong văn phòng của anh Nguyễn là người lo về Human Resources, interview, phỏng vấn. Đương nhiên, cái câu chuyện chắc không giống như vậy. Bây giờ anh Nguyễn nè, anh Nguyễn come in. Em sẽ là người phỏng vấn thật sự nha. Anh vô tìm việc làm phải không? Okay. Rồi, dạ. Okay, how are you? Dạ, thì là gì? Ok, vậy là anh không biết tiếng Việt phải không? Dạ, tôi biết tiếng Việt. Biết tiếng Việt? Sorry, không biết tiếng Anh. Thôi anh ngồi xuống. Không biết. Cái gì ở đây có cho tôi làm không? Ok, anh tìm việc gì? Anh đăng ký việc gì? Dạ, tôi việc gì tôi cũng làm hết, tại vì tôi cần việc làm chị. Ok, anh có tay nghề gì không? Dạ, tôi có tay mà không có nghề. Hồi đó vậy làm bằng cái miệng không à? Không sao, anh sẽ được huấn luyện tay nghề, nhưng mà ở đây phỏng vấn xong thì nó sẽ cho anh làm một cái test, rồi anh mà pass cái test thì anh mới được nhận hay không. Thứ nhất là thử mấy con ốc cái khả năng của mình có thể theo thứ tự sắp xếp dặn vô, xong rồi đo lường được là inch hay là meter, là về mm á, hay là cm, tức là hai hệ thống mét và inch. Thì nếu mà mình đo được, mình biết được thì mình vô làm việc thôi. Rồi nó cũng có một phần nó toán mà rất là đơn sơ thôi. Cộng trừ nhân chia. Cộng trừ nhân chia thôi. Toán là quá đơn giản luôn nè. 78 cộng 43 bằng nhiêu? Là cộng lại 8311 nhân 1 123. 121 vô chúng đánh cái dấu này. Như vậy toán cộng trừ nhân chia rất đơn giản. Tốt quá. Rồi, bây giờ đi xuống dưới ha. Dạ. Khi mà vào ở trong một cái hãng all weather Windows, nó có cái luật lệ riêng. Thứ nhất là phải mang kiếng để bảo vệ mắt của mình, dùng cái plug để nhét lỗ tai, ngăn ngừa tiếng âm thanh, tiếng động lớn có thể làm hư cái màng nhĩ, ảnh hưởng tới cái thính giác của mình. Khi đi phải đi trong những cái lằn vàng riêng biệt, mang giày safety shoe, giày an toàn, tức là ở ngay cái mũi mình nó phải có cái miếng sắt bên trong, đề phòng những vật lọt xuống không có làm hư hại bàn chân của mình. Alright, hello Robert. Hello. We know that you are vice president, and not only that one, you are the friendliest people with Vietnamese working here. Is that what Anne said? Yeah. Ready to go? Đây là cô Hạnh, đã làm việc nhiều năm với hãng này, là một trong những công nhân xuất sắc ở đây. Hạnh, em làm việc bao nhiêu lâu rồi? 10 năm. Khi em vào làm đó, tiếng Anh em có giỏi chưa? Biết chút chút thôi. Biết chút. Rồi bây giờ có giỏi chưa? Dạ, biết. Biết được phải không? Cho nên cái việc làm ở đây nó có khó không? Tùy theo công việc, mình làm hoài mỗi ngày thì mình làm công việc của mình thôi. Việc ở trong đây thì nói chung là dễ chứ không có khó. Mà làm sao em biết vô đây mà em làm? Dạ, mới sang thì cũng nghe kiểu mình người Việt, trong hãng này nhiều người Việt đó, rồi cũng nghe người này kia nói, rồi mình apply mình vô mình làm. Dạ. Đây là một trong những hệ thống quan trọng của công ty All Weather Windows, là cái hệ thống cắt kiếng tự động. Tất cả đều hệ thống tự động hết. Nếu kiếng mà dùng tay thường cắt rất là nguy hiểm và vận chuyển cũng rất khó khăn. Cho nên đây là hệ thống tự động đưa từng miếng kiếng, cắt từng miếng theo từng size, kiểu mẫu khác nhau và đưa thẳng vào hệ thống dây chuyền sản xuất. Nếu không có những cái máy móc cắt kiếng và hệ thống dây chuyền này thì những cái khung làm ở phía bên đây hoàn toàn vô dụng, tại vì không có kiếng.
Cho nên đối với những cái cửa mà có gắn kiến vào thì đây là một trong những cái mấu chốt căn bản nhất để tạo thành cái cửa kiến ở cửa sổ hay là cái cửa cái. Cái phương pháp hệ thống dây chuyền sản xuất đi từ bên đây qua tới bên kia một lần một thôi chứ không có chạy vòng vòng. Ví dụ bây giờ tất cả gỗ, cây, sắt hay là nguyên liệu nằm bên đây hết, rồi bắt đầu từ từ đi qua bên kia. Khi tới mà qua bên kia là xong là ship luôn chứ không có cái chuyện đưa trở lại. Có một điều rất là thích thú. Khi vào một cái cơ xưởng của người Mỹ hay là người Canada, phần lớn thì chúng ta thấy là công nhân là người ngoại quốc. Nhưng mà đặc biệt ở đây, đương nhiên một cái cơ xưởng nào cũng có công nhân của các nước khác nhau làm việc. Nhưng đặc biệt vào đây mình nhìn nó có một cái sự gần gũi, tưởng tượng như là một cái cơ xưởng của người Việt Nam mình vậy. Nhìn thấy Việt Nam có mà, nam cũng Việt Nam mà nữ cũng Việt Nam, toàn lá châu. Đương nhiên cũng có người của các nước khác, nhưng mà phần lớn nhìn như Việt Nam, coi nhìn kìa, đây Việt Nam không à. Chào chị, Việt Nam. Dạ, chị tên gì? Kim Chi. Kim Chi. Dạ. Chị vào đây làm bao lâu rồi? Em làm trên 12 năm. Trên 12 năm. Dạ. Như vậy lương bây giờ là gần 20 chưa? Dạ, hơi trên chút. Hơi trên chút. Như vậy em làm chức vụ này gì? Dạ, em chức vụ làm team leader, em hướng dẫn người trong line. Trong line này của em làm những cái gì? Mỗi cái khu vực này là PVC là nói về mặt hàng. Rồi sau đó là mình điêu cửa sổ phòng từ miếng PVC dài mà mình cắt, mình làm hết, tự làm hết cho tới lúc mình vào cửa luôn. Em vừa nói là PVC là gì? PVC là cái mặt hàng anh. Dạ. Trong hãng này nó có nhiều loại. PVC là mặt hàng trắng bằng mũ. Rồi sau đó nó có gỗ. Cho nên nói ra là mặt hàng nó khác nhau. Nó có nhiều loại cửa sổ. Làm sao em biết cái hãng này mà em vô làm? Dạ bạn dẫn giới thiệu. This is my owner. We are like friends. Yeah. We treat everyone equally, not just the boss or owner, but every employee just like individual. Kim Chi vừa mới giới thiệu ông Robert như là người chủ mà lại là một người bạn, như là đối xử nhau trong gia đình, bình đẳng với nhau, không có phân biệt chủ tớ gì cả. Đó cũng là một trong những thành công của cái công ty All Weather Windows. Đây là anh Hoàng, một trong những supervisor của hãng All Weather Windows, làm rất lâu năm rồi. Bây giờ không làm supervisor nữa, làm cái khác, làm khác hơn supervisor nữa. Hoàng, em làm việc bao nhiêu lâu năm rồi? 2 tuần nữa là đúng 20 năm. Như vậy lương bây giờ phải trên 30. Dạ. Làm sao em biết cái hãng này đầu tiên vô làm? Thì cũng không biết gì, hồi lúc tôi qua đây thì năm 1987, sau rồi đi học ESL 6-7 tháng rồi bắt đầu đi làm hãng cửa sổ khác, rồi làm được năm cái bắt đầu cái giống như mà đi tìm job là gặp đâu gặp chứ mà, thì gặp được cái All Weather Windows này thì làm luôn tới bây giờ. Đây cũng là cái tin hay, nếu như người Việt Nam nào ở khắp nơi không cần biết ở đâu cả, nếu cảm thấy rằng thích hợp với công việc ở tại All Weather Windows, tức là tất cả những cái cửa sổ trong mọi thời tiết, nếu dịch tiếng Việt ra như vậy, một cái công ty làm cửa sổ trong tất cả mọi thời tiết, thích công việc này vì nghĩ rằng nó dễ làm, kiếm tiền được thì cứ việc vô làm, nhưng vấn đề quan trọng là làm sao để mình xin vào được Canada để đi làm. So với những cái hãng khác thì em thấy All Weather Windows trả rất là cao. So sánh với những cái hãng khác thì em nghĩ với cái mức lương của một người làm một cái công việc bình thường nhất thì cũng sẽ tương đối ổn định. Start là bao nhiêu, cái lương tạc là bao nhiêu? Tùy theo những cái công việc, nhưng mà thấp nhất là 13 đồng 48. Wow, Yes. 13 đồng 48. Mà 13 đồng 48 là coi như hơn 15 đồng tiền Mỹ rồi. Đúng vậy. Yeah, trong khi bên Mỹ bây giờ bao nhiêu? Gọi 58 đồng mấy, 9 đồng à. Nhưng mà nhớ nha, Mỹ là phở có 5 đồng tô thôi, còn Canada là phở tới 10 đồng tô. Hãy các bạn Việt Nam ơi, ai muốn vào làm công việc ở công ty All Weather Windows, liên lạc với cô An ở số điện thoại công ty thì cô An sẽ giải thích cho cái cách làm sao để có thể vào làm được. Số 1 780 482 8727.
Vân Sơn nghĩ là nếu mà những người Việt Nam ở trên toàn thế giới đó thì nó hơi xa quá. Vân Sơn nghĩ là những người Việt Nam mà ở trên đất nước Canada, ở tỉnh bang khác mà cần việc làm, hay là cảm thấy ở thành phố Edmonton này là một nơi đáng để chúng ta về để sống, mà cần việc làm để sống ở đây, thì nên liên lạc với số phone mà An vừa mới cho, để chúng ta có được việc làm, bắt đầu công việc đó, để chúng ta được bắt đầu một cuộc sống ở tại thành phố Edmonton. Đây là những cái chiếc truck lớn để chở những cái sản phẩm sau khi thành xong ở tại All Weather Windows, đang chở đi khắp nơi trên toàn Canada, cũng như vận chuyển sang tới Hoa Kỳ, và đương nhiên xa nữa vận chuyển bằng đường hàng không hay bằng đường thủy. Vào cái website www.allweatherswindows.com là mình có thể thấy được tất cả những cái công trình hay là những cái kiến trúc xây dựng và làm nên những sản phẩm như thế nào, mặt hàng như thế nào của cái công ty All Weather Windows này. Halifax, Toronto, Winnipeg, Regina, Saskatoon, Lethbridge, Red Deer, Calgary, Kelowna, Edmonton, Vancouver, 11 địa điểm, 11 nơi có công ty của All Weather Windows để làm nên những sản phẩm cho nhà cửa. Ở nơi đây, chúng ta đến thăm viếng cái công xưởng này không phải vì nó là một cái cơ xưởng lớn của Canada, mà nó là cái điểm đầu tiên, nơi đặt chân của người Việt Nam đầu tiên để tìm những công ăn việc làm ở trên đất nước Canada, và đặc biệt tại Edmonton này. Và cũng có thể nói rằng nếu không nhờ những người Việt Nam chúng ta cần cù làm việc trong những cơ sở như thế này, thì All Weather Windows đã không phát triển và vững mạnh cho tới ngày hôm nay. Yes.